Fan Giang Tô gửi một chiếc Samsung W22, màn ngoài chảy mực, bản đề không mở thẳng, màn hình cũng có nếp gấp, sửa xong muốn nó biến thành thế này. Thế này. Chiếc máy này cũng tả tơi lắm rồi. Sửa xong sẽ lấy lại phong thái máy cao cấp. Giá trị tăng vọt, không nói nhiều nữa, cùng xem quá trình sửa chữa nhé. Ai dùng điện thoại gập nhớ theo dõi. Sau còn lỗi cứ để vua màn gập lo. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Let's party. Everybody stand up. Everybody put your hands up. Let's party. Everybody bounce with me. Some champagne and a little greenery. Let's party. Everybody stand up. Everybody put your hands up. Let's party. Everybody bounce with me. Some champagne and a little greenery. I take it to the dance. Yeah. Can't go into this. Oh. I take you to the candy shop. Yeah. Want to taste of what I got. I have to spend it on you. Work. Chỉ sau đây nào,